Và hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về bộ sưu tập Sushi Collection của mình nha. Bao gồm sushi mua và sushi hàng handmade, đó chính là hàng tự làm đó. Ok, chúng ta bắt đầu thôi, let's go. Đầu tiên đó chính là em này. Mình mua em này ở Aurora Shop đó. Khá là so rising. Ở giữa là cái trứng này rất là thơm ngon. Mùi bánh khá là thơm. Mình rất ưng ý. Đã lắm luôn. Tiếp theo đó chính là em đậu hũ tofu. Rất là cute luôn nè các bạn. So rising. Mùi thì mùi bánh thơm hơn bé hồi nãy. Nhưng mà một điểm mình không thích đó chính là rách. Mình không ưng ý tí nào cả. Tự nhiên chơi có vài ngày mà nó bị rách rồi. Cũng ghê chưa. Mua em này với giá là 35.000 rồi. Nhưng mà không sao, miễn chi nó dễ thương là được rồi. Về đội dễ thương thì hơn em chi nhiều nha. Và tiếp sau đây đó chính là sushi tự làm của mình. Đầu tiên là em mạn thầu. Không được so rising cho lắm. Hơi bị ngáo. Ở đây dễ thương hơn nè. Do là lần đầu mình làm sushi thôi cho nên nó không được đẹp lắm nha. Mong các bạn thông cảm. Sushi mạn thầu. Ở đằng sau đó chính là do not eat, không được ăn. Ăn vào sẽ chết đấy. Yeah. Và tiếp sau đây đó chính là sushi bánh bông lan và đó chính là vị cam, trà xanh và sô cô la. Mình thích trà xanh nhất, còn các bạn hơn thích nào nào. Cái sushi này mình đẹp hơn sushi kia. Cũng là do not eat. Đây là hay ăn sô cô la trên 1,2 nè. Đây đó, dễ thương. Cái bao này cũng không được đẹp cho lắm vì mình tự làm cho nên mình không chắc bao cho lắm nha. Đây là em sushi cơm nắm. Khá là so rising. Đây là em sushi cơm nắm loại 1. Mình còn một em nữa bự hơn. Thôi mình sẽ giới thiệu cho các bạn. Đây, cái mặt ở bên này thì không được đẹp cho lắm, nhưng mà bên đây dễ thương hơn. So rising nè. Ok, và đây là em sushi hình trái tim. Em này là em loại nhỏ nhất trong các số sushi bự nhất của mình. Lẽ ra cái này là móc khóa đó, nhưng mà mình không có cái đồ để móc. Và mình thấy nó hơi bị khó cho nên mình dẹp luôn. Hàng handmade nha. Không biết có gì đúng không, mong các bạn thông cảm. Không có so rising. Đây là em sushi nhà sữa của mình. Chắc hẳn các bạn rất thắc mắc tại sao là nhà sữa. Bởi vì lúc đầu á, thì mình định làm bé sushi sữa của kênh chị Kimber, các bạn hãy ủng hộ chị đó nha. Nhưng sau một hồi làm thì nó thành ra giống ngôi nhà và rất nhiều người nói với mình đây là sushi gì vậy, nhìn giống ngôi nhà quá, cho nên mình đặt tên cho nó là sushi nhà sữa. Có nghĩa nhà là ngôi nhà, sữa là bình sữa, sushi nhà sữa. Đây mình có vẽ một cái sữa, bình sữa và ngôi nhà house and milk. Đấy, thấy nó xạo chưa? Đây là sushi đầu tay của mình luôn đó các bạn, cho nên nó không đẹp là đúng rồi. Màu nó cũng khác hẳn luôn ha. Bự nhất trong cái sushi bự của mình. Nhưng mà cũng khá là dễ thương. Đấy, nhanh căng. Và đây là em sushi cuối cùng trong bộ sưu tập sushi của mình. Lộn. Cái này mới đóng nè. Đây là cái sushi handmade thành công nhất luôn trong những số sushi khác. So rising. Mình thích cái sushi này lắm luôn. Sushi cơm nắm. Tại sao nó được slow rising như vậy? Bây giờ mình sẽ giải thích nha. Video trước mình đã có hướng dẫn các bạn làm màu tô và cách 2. Mình đã sử dụng cách 2 để tô sushi lên lại và nó đã slow rising. Đây là kết quả của chúng ta. Rất là slow rising. Yeah, đã lắm luôn. Hãy chiêm ngưỡng lại nha. Đây là mình đã giới thiệu cho các bạn xong các loại sushi của mình hiện nay đang có rồi đó. Các bạn thích bạn nào nhất nè, hãy comment cho mình biết nha. Hãy cho mình một like, share, chia sẻ với bạn bè. Và đừng quên subscribe để trở thành thành viên của Heo Avicon nha. Ok, bye bye, gặp lại, hẹn gặp lại, bye bye. Quên, nếu như các bạn muốn mình hướng dẫn làm sushi gì hay là làm món gì hoặc là làm slime thì các bạn hãy comment bên dưới cho mình biết để mình thực